Chào các bạn, lại là mình đây. Thời gian gần đây thì như mình thấy thì có một số bạn vẽ SolidWorks có hỏi là cách để xuất 2D khi mà bản vẽ 2D của chúng ta bị lệch mặt phẳng chiếu mong muốn, và các bạn chưa biết cách xử lý như nào. Nên là video này mình sẽ hướng dẫn các bạn ra có 4 cách để xử lý vấn đề này. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ sửa lại cái mặt phẳng gốc ban đầu khi mà các bạn tạo sketch. Chú ý là cách này là áp dụng với những chi tiết đơn giản, ít bị ràng buộc. Cách thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng lệnh Move and Copy. Cách này thì chúng ta sẽ phải xoay toàn bộ chi tiết lại theo cái hướng mà chúng ta mong muốn. Thì mình không khuyến khích các bạn sử dụng cái này vì nó hơi khó một chút và nó sẽ ảnh hưởng đến các chi tiết ghép với nó. Và cách thứ ba tiếp theo đó là cách dùng cái hướng chiếu Normal Tool ở trong bản vẽ 3D của các bạn. Cách này áp dụng cho các cái chi tiết mà có các mặt phẳng và không phải là mặt cong nhé. Cách thứ tư, đây là cách mà mình hay dùng nhất vì nó không phải thay đổi 3D và nó sẽ không ảnh hưởng đến cái chi tiết nào khác bên cạnh nó. Đó là cách mà chúng ta sẽ chỉnh bên 2D. Cách này áp dụng cho trường hợp file của các bạn ở dạng trung gian như là Step, IGS và bị mất cái phần cây thiết kế, rất khó để chỉnh sửa. Đồng thời cách này cũng áp dụng khi mà các bạn không thể sử dụng ba cái trên. Trong 4 cái cách này thì có một điểm chú ý thì mình sẽ nói ở phần sau của video, nên là các bạn cố gắng xem hết video nhé. Ok, mình sẽ đi vào cách đầu tiên, đó là cách sửa lại mặt phẳng gốc ban đầu. Ở đây mình có một file đã tạo sẵn, mình sẽ mở nó ra, mình mở luôn cái bản vẽ 2D, file 2D. Ctrl Tab để chuyển sang cái 3D, từ 2D sang 3D. Thì ở đây file của chúng ta khi mà view lên, các bạn chọn vào cái này. Khi các bạn view bằng isometric thì nó sẽ như này. Nếu mà mình trong trường hợp mình muốn file nó xoay đúng chiều, cái khi mà view isometric hình 3D của các bạn, view hình chiếu trục đo, các bạn muốn cái phần trụ này nó quay lên trên. Đấy, thì các bạn sẽ làm như sau. Ở bên 3D thì chúng ta sẽ di chuyển chuột đến phần cây thiết kế của chúng ta bên trái này. Sau đó chúng ta sẽ tích chọn Ctrl và tích chọn 3 cái mặt phẳng tiêu chuẩn này, phẳng gốc này. Sau đó chúng ta nhấn vào biểu tượng con mắt sâu nó lên. Đó. Tiếp theo thì chúng ta chuyển chuột xuống cái phần tạo khối đầu tiên của mình. Ở đây là Bot Shoot 1. Sau đó các bạn nhấn mũi tên để sổ xuống. Đến các bạn nhấn vào Sketch. Các bạn có thể nhấn chuột trái hoặc là thì chúng ta sẽ nhấn chuột phải. Nó chọn cái biểu tượng này, biểu tượng phẳng, và có cái bút này, edit Sketch lên. Ở đây. Và để quay được hướng của cái hình trụ nó lên trên thì các bạn nhấn vào cái front plane này ở bên trái này. Sau đó chúng ta sẽ chọn cái top plane. Thì cái mặt phẳng ban đầu của chúng ta tạo là cái khối hình chữ nhật. Đây mình sẽ nhấn vào. Sau đó chúng ta sẽ nhấn OK. Đấy. Như vậy là cái hình chiếu của chúng ta đã quay đúng mặt. Sẽ tắt cái này đi. Chuyển về isometric. Ok. Đó là khi chúng ta chuyển sang 2D. Đó các bạn. Đó. Như vậy isometric của chúng ta sẽ đến cái hướng chúng ta yêu cầu. Ok. Tiếp đến là cách thứ hai. Xóa đi. Thứ hai thì là cách đây là sử dụng cái lệnh Move và Copy. Tôi mở cái part 2 lên. Đây. Ở đây thì chi tiết của chúng ta khi mà xoay về isometric view thì nó bị lệch chéo như này. Thậm chí là khi mà các bạn xoay những cái hướng như này cũng vẫn bị chéo. Bây giờ chúng ta ví dụ như trong trường chúng ta muốn xoay về cái hướng này để chúng ta chiếu. Ở trên thanh công cụ chúng ta chọn Insert, sau đó xuống Picture, chọn dòng lệnh Move and Copy.
hoặc là các bạn nếu mà không tìm thấy thì các bạn có thể sử dụng trên thanh tìm kiếm ở trên cái góc bàn phải màn hình bên trên này, chúng ta nhấn vào cái mũi tên này, scroll xuống thì chúng ta sẽ chọn cái dòng comment là lệnh, sau đó chúng ta gọi move vào copy. Đây, mình gọi move thì nó đã ra rồi. Đây, chúng ta nhấn vào move vào copy body, sau đó chúng ta nhấn chọn vào đầu tiên move xanh này. Đây, chúng ta nhấn vào cái chi tiết của chúng ta cần xoay, sau đó các bạn xuống phần content, mình không dịch được cái từ này, nhấn vào đây. Tiếp đến chúng ta sẽ nhấn chọn vào cái mặt mà chúng ta cần nó song song với mặt phẳng gốc ban đầu. Ở đây nó đang bị chéo theo cái hướng này, hướng như này, mình sẽ nhấn chọn vào cái mặt. Trước tiên mình nhấn vào cái ô này, mình chọn vào cái mặt cần song song này. Tiếp đến mình sẽ nhấn chọn vào đây, mình sẽ hiện những cái mặt phẳng nó lên. Đây, ví dụ ở đây mình muốn nó song song theo cái top lên này, bạn nhấn vào top lên, đó, nó sẽ song song với cái mặt phẳng đó. Ta nhấn S, OK. Chúng ta sẽ thử lại xem số chữ view thì nó sẽ view được không. Tôi nói chuẩn một chút. Đấy, OK. Đó là cách thứ hai là OK. Tiếp đến là cách thứ ba. Cách thứ ba thì chúng ta sẽ sử dụng cái hướng chiếu tool. Đây vẫn là cái file này nó bị chéo, vì đó bạn sẽ vào đây bị chéo như vậy. Thì các bạn muốn chiếu theo cái phương mong muốn, ví dụ như cái hướng này chẳng hạn, các bạn nhấn vào chuột trái vào mặt đấy, sau đó chọn mũi tên vào tool. Đó. Tiếp đến các bạn muốn xoay cái hình chiếu theo hướng cho cái cấu trụ nó quay lên thì các bạn giữ shift và nhấn những cái mũi tên, mình sẽ quay lên, phát sang bên phải, phát lên trên, phát sang trái, đó, nó sẽ quay đúng hướng theo chúng ta yêu cầu. Sau đó chúng ta sang bên 2D. Đây, mục này thì có một điểm đáng chú ý, đấy là cái lúc ban đầu mình đã nói thì các bạn không sử dụng những cái hình chiếu có sẵn ở trên này, vì khi đấy thì nó sẽ không có những cái theo hướng chúng ta mong muốn. Đây thì vì là cái hình đơn giản, hình khối vuông nên là có thể là nó sẽ có những cái hướng mà các bạn mong muốn ở đây rồi, nhưng mà có những chi tiết mà nó sẽ chéo thì sẽ không có những hướng chúng ta mong muốn. Thì đây các bạn ở bên 2D chúng ta sẽ vào View Layout, sau đó các bạn chọn Mode View. Tiếp đến chúng ta sẽ chọn vào cái chi tiết mà chúng ta, cái file mà chúng ta cần xuất. Ở đây là mình view là view by frame. Tiếp đến chúng ta nhấn mũi tên để next sang. Đó. Đó, các bạn kéo xuống. Và có cần chú ý ở đây là chúng ta sẽ không sử dụng những cái hình chiếu có sẵn ở trên này mà mình đề xuất, chúng ta sẽ sử dụng cái hình chiếu ở cái hướng Current Mode View này, tức là cái hướng xem hiện tại bên 3D của chúng ta. Các bạn nhớ điều là khi mà view ở bên 3D xong, các bạn không được phép xoay cái hướng chiếu của mình nó có lăng. Các bạn phải giữ nguyên cái hướng chiếu đó xong chuyển sang 2D. Rồi mình sẽ nhấn vào Current View, Current Mode View. Bạn có thể nhấn Preview để xem trước. Đó, thì hướng chiếu của chúng ta đã theo đúng cái hướng mà bên 3D hiện tại. Chọn tỷ lệ to một chút để nhìn. Đây, đó. OK, kéo sang hai bên. OK, đây là cách thứ hai, cách thứ ba đã xong. Tiếp đến là cách thứ tư. Cách này là cách mà mình hay dùng nhất vì nó không thay đổi cái 3D, nên là không ảnh hưởng đến những cái chi tiết mà góc ghép với nó. Cái này chúng ta sẽ chỉnh trực tiếp bên 2D. Tuy nhiên thì các bạn vẫn phải xoay hướng ở bên 3D. Đấy, mình sẽ cũng mở một file.
Đây, cái file này của mình thì để tạo từ step và nó lệch cái mặt phẳng chiếu của nó bị lệch hoàn toàn luôn, không một hướng nào thẳng. Đó, xoay các hướng đều bị lệch chéo hết. Thì trường hợp này nếu mà các bạn chỉnh 3D thì rất là khó, không thể view by face, không thể nó thu được, bởi vì ở đây không phải là mặt phẳng, có view lên thì cũng không đúng. Đó, nó vẫn chéo, mặt cong thì càng không thể. Đó, ở đây mình sẽ chỉnh sửa trực tiếp bên cái hướng chiếu bên HD. Tuy nhiên thì các bạn vẫn phải xoay một cái hướng mà tương đối chuẩn. Đó, đây mình sẽ thử các hướng Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sang hướng nào ok thì mình sẽ giữ lại tương đối một chút. Đây, cái hướng số 1 tuy rằng nó vẫn chéo nhưng mà nó sẽ tương đối. Tiếp đến chúng ta giữ nguyên ở đây, sau đó chúng ta chuyển sang hướng lên 2D, Ctrl Tab để chuyển 2D. Ok, sau đó các bạn tiếp tục các bạn chọn vào Mode View. Đó, chọn cái chi tiết chúng ta cần xuất. Đây, tiếp tục chọn vào thư đường Mode View. Ok, đây cái view đã sẵn rồi, không cần phải chọn lại nữa. Tăng cái tỷ lệ chút lên cho dễ nhìn. 5 chẳng hạn. Chọn hình chiếu, tiếp chọn. Ok. Tiếp đến chúng ta sẽ nhấn vào chọn vào hình chiếu, sau đó các bạn dùng lệnh line, bạn vẽ một đường thẳng điểm bất kỳ, nhưng mà bắt buộc là nó phải song song với phương ngang. Khi mà nó hiện cái hiện cái horizontal này, tức là nó đã song song với phương ngang. Ok, tiếp đến các bạn sử dụng lệnh beam để đo kích thước. Chúng ta sẽ đo cái góc giữa cái đường thẳng này với một đường thẳng ở trên, và chúng ta cần xoay nó về cái mặt phẳng chuẩn theo cái phương ngang. Mình sẽ chọn cái này. Đấy, tiếp chọn. Ok, đây chúng ta sẽ có là góc 56 độ. Tiếp tục chúng ta tắt lệnh đi này đi và nhấn vào hình chiếu. Sau đó các bạn sẽ lên cái biểu tượng ở trên này. Mình không rõ cái thanh ở trên này ghi là gì nữa, nhưng mà các bạn tích vào cái biểu tượng cái tên xoay vòng này và nó ghi là rotate view. Sau đó các bạn sẽ nhập cho mình cái góc độ mà các bạn vừa đo được. Ở đây thì có điểm đáng chú ý là nếu mà các bạn muốn xoay nó về bên trái ngược chiều kim đồng hồ thì các bạn nhập góc dương, còn nếu các bạn muốn xoay cùng chiều kim đồng hồ thì các bạn nhập góc âm. Ở đây mình muốn xoay về bên trái, xoay cùng ngược chiều kim đồng hồ, mình sẽ nhập góc dương là 56 độ. Đó, các bạn nhấn Apply, close. Sau đó các bạn ok thì nó xoay về hướng song song với phương ngang. Tuy nhiên ở đây thì cũng chưa xong hẳn, vì xuất ra hình chiếu tiếp theo thì nó vẫn bị nghiêng. Đó, đây các bạn tiếp tục xuất ra hình chiếu tiếp theo. Ok, xóa hình chiếu cũ đi. Sau đó các bạn tiếp tục làm như vừa nãy, các bạn vẽ nữa, mình nhận lại, mình nhấn phím tắt nên là mình nhấn cái kia nữa. Đó, các bạn kẻ một đường mà ở hai điểm đầu bút của cái đường cong này thấp nhất, mình phải zoom to lên. Ok, tiếp đến các bạn kẻ một đường line tiếp bất kỳ, nhưng cũng vẫn là phải song song với phương ngang. Ok, tiếp đến các bạn dùng lệnh beam tiếp là đo góc này cho mình. Ở đây thì vì hai đường line nên là chúng ta sẽ sửa được góc luôn, vì nó không fix
không ràng buộc. Đấy thì các bạn có thể nhấn Ctrl C để, hoặc là Ctrl C thôi, không có cái phải được. Ctrl C để copy luôn cái góc này để chính xác cái góc. Ok. Các bạn thoát lại đi, các bạn tiếp tục nhấn vào hình chiếu. Đấy, chúng ta lại lên Rotate View, nhấn vào đây. Đấy, nhấn Ctrl V để hết cái góc. Chúng ta vừa copy được vào đây, nhấn vào Apply. Ok, lâu lại. Đó, vậy là hình chiếu của chúng ta đã xoay về tương đối là thẳng rồi. Đó, các bạn kích vào cái hình chiếu các bạn vừa tạo được và Rotate View ngược lên để cái hình chuẩn nó không bị xoay. Khi mà các bạn kích vào nó không báo là đã xoay lót. Ở đây như hình này thì chúng ta kích vào đây thì như đây thì hiển thị góc đã xoay. Các bạn xóa hình cũ đi. Tiếp theo chúng ta sẽ kích tiếp vào cái hình này. Vì hướng mong muốn của chúng ta là sẽ đo được cái đoạn cong, nên chúng ta sẽ xuất hình chiếu tiếp theo. Ok, kéo xuống. Ok, xóa hình chiếu cho nào đi. Đây mình làm theo cách này thì cũng hơi cầu toàn một chút. Nhiều bạn thì có thể là sẽ giữ luôn hình chiếu đấy. Mình thì mình thích làm theo kiểu là hình chiếu chính, hình chiếu đứng của mình sẽ là hình chiếu chính và những hình xuất ra sẽ là hình chiếu phụ, và nó phải ràng buộc với hình chiếu chính. Đó, ok, chúng ta xuất ra đây, chúng ta sẽ có thể ghi kích thước chúng ta mong muốn. Đường line đây. Tiếp theo mình hãy ghi theo cách này. Mình sẽ đo cái khung này. Các bạn có thể đo những cái kích thước khác để chúng ta mong muốn. Ok, vậy là mình đã giới thiệu hết 4 cái phương án mà chúng ta xoay được cái hình chiếu về cái hướng chúng ta mong muốn khi mà chúng ta xuất 2D. Và video của mình đến đây là cũng kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu mà thấy hay thì like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Chào các bạn.